Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Nay là Quốc tế thiếu nhi á, nên mình sẽ nói về một nhạc sĩ mà người lớn, trẻ nhỏ ai cũng biết hết á. Thậm chí á, trẻ sơ sinh còn hay được cho nghe nhạc của ông để thông minh nữa. Đoán ra là ai chưa Nị? Là Mozart đó. Một thần đồng, một thiên tài xuất chúng. Thì tên đầy đủ của ông á, là Wolfgang Amadeus Mozart. Thì Amadeus nghĩa là người được Chúa yêu thương. Và đúng là Chúa đã ban tặng cho ông một tài năng hiếm có. Nị biết ông, năm 5 tuổi ông đã bắt đầu soạn nhạc. Và đây là bản nhạc ông viết năm ông 5 tuổi nè Nị. Bất ngờ ha. Ba của ông á, Leopold Mozart đã nhận thức được rất rõ tài năng của con trai mình và đã làm mọi cách để đưa con mình ra với thế giới. Mozart và ba của mình á, đã phải liên tục trình diễn ở khắp các thành phố ở châu Âu khi ông còn nhỏ. Và vì ba ông rất là nghiêm khắc và quản lý ông rất là chặt nên là tuổi thơ của ông á, không có được hồn nhiên như những đứa trẻ khác đâu. Nhưng mà dĩ nhiên rồi, đâu phải đứa trẻ nào cũng là Mozart đâu. Tuy nhiên, mọi thứ đều có giới hạn của nó. Năm Mozart 25 tuổi, ông đem lòng yêu một cô gái tên là Constance. Nhưng mà ba ông này kịch liệt phản đối chuyện đó. Thế là Mozart quyết định nổi loạn và bỏ nhà đi đến thủ đô Vienna. Thì ai cũng có thời nổi loạn mà đi ha. Mozart cũng vậy, Mozart cũng là người thôi mà. Và đúng vậy á, đã là người thì không thể tự nhiên giỏi như vậy được. Trước giờ người ta hay xây dựng hình tượng Mozart là một thần đồng, kiểu sinh ra là giỏi sẵn rồi nị. Nhưng mà theo nhiều tư liệu lịch sử được tìm thấy gần đây á, nhất là qua những lá thư và những bản thảo còn sót lại của Mozart, người ta phát hiện ra, thì ra ông là một người cực kỳ chăm chỉ luôn nha. Ông liên tục chỉnh sửa những bản nhạc của mình ngày đêm luôn và cực kỳ cầu toàn. Thì theo như vợ của ông là cái cô Constance ở trên đó nị, ông đã làm việc cực lực và mất do làm việc quá sức. Khúc này chắc nhiều người bất ngờ lắm ha. Dĩ nhiên là phải có tài năng bẩm sinh, nhưng sự cố gắng của ông mới chính là điều thực sự làm cho ông thành công đến vậy. Ngoài ra cũng phải kể đến công lao của ba ông nữa. Một người tuy đã kiểm soát ông thái quá, nhưng mà không thể phủ nhận là ba ông đã giáo dục và tạo mọi điều kiện có thể cho ông tỏa sáng. Ba ông cũng là người dạy ông cách viết nhạc với phương châm là viết nhạc sao cho mọi người thuộc mọi tầng lớp xã hội đều thấy âm nhạc của mình hay và làm họ thấy hạnh phúc. Lời dạy đó cũng chính là phong cách âm nhạc chung của Mozart đó nị. Mà đúng là nhạc Mozart thường làm mình thấy vui mà. Rồi, Nị còn nhớ hình thức sonat mà cô nói ở trong bài trước không? Thì đó là một thể loại Mozart rất thành công và cũng rất phổ biến nữa. Nên cô sẽ dành nửa cuối video này để giải thích thêm về nó cho Nị hiểu nha. Thì sonat cũng giống như concerto vậy đó, cũng có 3 chương với tiết tấu lần lượt là nhanh, chậm, nhanh. Bên trong mỗi chương như vậy cũng có quy luật của nó nữa, chứ không phải muốn biết gì viết đâu nha. Quy luật này nó có tên là ternary form, tức là sẽ có 3 phần, tạm gọi là A, B, A nha. Kiếm cái hình này cho dễ thương nè. Thì phần A là chủ đề đầu tiên, rồi tới phần B với âm nhạc tương phản với phần A, và cuối cùng hết phần B rồi sẽ quay lại phần A. Nói nôm na giống như kiểu một người ở nhà nha, xong rồi người ta ra khỏi nhà đi đâu đó chơi, rồi cuối cùng cũng phải quay trở lại về nhà thôi. Thì hình thức này phổ biến trong mọi thể loại nhạc luôn, chứ không phải nhạc cổ điển không đâu nha.
ví dụ như đoạn nhạc thiếu nhi sau đây. Đây là đoạn A mở đầu nè. Xong rồi, đây là đoạn B. Rồi, quay trở lại về nhà A nè. Giờ mình sẽ nghe một bản nhạc rất nổi tiếng của Mozart, đó là bản hành khúc Thổ Nhĩ Kỳ. Bản này thì phức tạp hơn xíu, tại nó sẽ bao gồm nhiều cái đoạn A, B, A này nè, nối lại với nhau. Thì sơ đồ nó sẽ giống vậy nè. Đừng lo quá nếu Nị không hiểu nha, vì cô sẽ phân tích cho Nị thêm trong quá trình nghe. Rồi, giờ mình bắt đầu nha. Đây là đoạn A nè. Xong rồi á, từ nhà đi chơi tới đoạn B nè. Nị thấy giai điệu khác không Nị? Rồi lại quay trở về nhà A nè. Rồi khúc này đi chơi xa nữa nè. Xong tới khúc này là kiểu như đi lạc rồi Nị. Xong rồi khúc này là đi lạc xa hơn nữa. Hên quá, cuối cùng cũng tìm lại được đường quay trở lại cái chỗ bị lạc hồi nãy. Rồi, này quay lại chỗ bị lạc lúc đầu nè. Cuối cùng thì cũng lại về nhà được. Rồi lại đi chơi xa một chuyến nữa, xa thật xa luôn. Cũng đây là đoạn kết hoành tráng cho cuộc hành trình nãy giờ. Hết bài rồi Nị. Việc hiểu quy luật của một bản nhạc cổ điển sẽ giúp mình hiểu bản nhạc đó hơn. Thì chuyện gì cũng vậy đó. Phải có hiểu thì mới có thích, có thương được. Thì cái kết của bản nhạc trên là một chuyến đi chơi xa với một kết thúc vô cùng hoành tráng. Và đó cũng là cái kết của cuộc đời Mozart đó Nị. Sau khi nổi loạn và rời quê nhà Salzburg, ông đến Vienna và có một sự nghiệp rực rỡ ở đó. Rồi cuối cùng cũng mất ở đây luôn.
Ông mất năm ông mới có 35 tuổi rồi nị, sau một thời gian dài chống chọi với bệnh tật và để lại cho gia đình ngoài những tác phẩm vĩ đại là những khoản nợ khổng lồ do lối sống xa hoa của mình gây ra. Một ngôi sao sớm bừng sáng và cũng mau tan biến. Cuộc đời Mozart rõ ràng là không hề vui như nhạc của ông. Kỳ sau mình sẽ gặp một thiên tài khác với một số phận cũng rất là éo le, đó là Beethoven. Thiên tài là một đặc ân hay là một lời nguyện á Nị? Cô sẽ để cho Nị suy nghĩ nha. Bên dưới là list nhạc của Mozart cho Nị nghe thử. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.